mọi người, mình là Hiền Mi, mình là giáo viên đến từ trung tâm The IELTS Workshop. Và chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với cả tập 5 trong series Online IELTS Workshop. Ok, và hôm nay thì chúng ta sẽ đến với cả kỹ năng là kỹ năng listening. Và hôm nay thì chủ đề chính của chúng ta sẽ là về multiple choice questions, hay dịch nôm na đấy chính là những cái câu hỏi trắc nghiệm. Và vì thời gian có hạn cho nên là chúng ta sẽ chỉ đi sâu vào hơn section 1 và section 2 thôi. Còn section 3 and 4 thì sẽ có một video khác để livestream với cả mọi người nhé. Với cả các cái dạng bài như là multiple choice questions hay là nôm na là những dạng bài trắc nghiệm thì thường chúng ta sẽ có 3 dạng câu hỏi chính. Thứ nhất là dạng cho 3 đáp án, chọn 1. Thứ hai là cho 5 đáp án và chọn 2. Và thứ ba là cho 7 đáp án và chọn 3 đáp án đúng. Điều cần lưu ý khi làm bài này là các bạn phải đọc kỹ câu hỏi để tránh có thể có bẫy. Và khi nghe được một đáp án thì cần phải check lại xem là nó có phải là bẫy hay không, bằng cách là xem nó có trả lời câu hỏi của mình hay không, hay là sau đó họ có nhắc đến những đáp án khác hay không để loại trừ. Còn một điều nữa, đấy chính là những đáp án sẽ thường được paraphrase nên có thể chúng sẽ khác với cả những từ trong đoạn. Vậy cho nên chúng ta hãy phải để ý kỹ vì những cụm từ paraphrase luôn luôn là những cái bẫy mà các bạn rất dễ gặp phải. Các bạn đã sẵn sàng chưa nhỉ? Nếu mà các bạn sẵn sàng rồi thì bây giờ chúng ta cùng bắt tay vào thực hành luôn nhé! Section 1. Good afternoon, Brookfield Children's Museum. How may I help you? Oh, hello. Good afternoon. My name's Leah Brent. I checked your website and I found it very interesting, and I do have some questions. No problem, Mrs. Brent. By the way, I'm John. So what do you want to know? Actually, John, my family just moved here 2 weeks ago, so we're still getting to know Brookfield City. Oh, well, in that case, welcome to Brookfield City. Thanks, John. Anyhow, my husband and I plan to take our children to some interesting places when the holidays arrive. We thought it would be good to take the children to a museum. Ah, that's great, Lee. I agree. But first, could you give me some ideas on what activities your museum offers? By the way, I have a 5-year-old child and 8-year-old twins. All are boys, so I guess they will be quite rambunctious. Well, don't worry about that. You see, the Brookfield Children's Museum offers many kinds of activities for children of various ages. Like what? Well, for instance, we have an area called the Fun Library. Here children can browse through a collection of interesting books or use the computer stations to explore their interests. That sounds intriguing. What else do you have? We also have a nature trail for the little explorers out there. Here children can play in sandboxes or choose to learn about the small animals exhibited in the area. Wow, that sounds appealing. Well, the museum aspires to give children unique and memorable experiences, aside from allowing them to cultivate their varied interests. That's great. By the way, do you also have areas where little girls can play? I'm thinking of bringing my 10-year-old niece too. We do, actually. We have the dolls and houses area. I guarantee that your niece won't get bored there. She can play with different kinds of dolls and dress them up in many ways. There are also a number of pretty doll houses that she can play with. Interesting. Well, what if she's not into dolls? There's still so much to choose from, Mrs. Brent. There's our little chef's section, which allows children to play with dough, pretend to shop for groceries and the like. Here, they can pretend to be cooks or bakers. There's also the Lost in a Maze area, where children can crawl through a maze that has a surprise in every corner. There's also the Lost in Space section. As the name implies, it's all about space and the heavenly bodies. The light design there is really quite impressive. Amazing. With everything you've told me, I can't wait to bring the children there. Great. We'll be looking forward to your visit. Oh, just a moment. I almost forgot to ask. How much is the entrance fee? Yes. For adults, we charge $20. That's for those who are 18 and above. We charge $10 for children below 18, while those below 5 years old are free. I guess that's quite reasonable. So you're open from Mondays to Fridays, right?
Yes, we are. Oh, wait, let me clarify. We're open from Mondays to Saturdays. The same charges apply during Saturdays too. Great. I can't wait to plan this outing. Thanks for your help. It was my pleasure. Ok, và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với cả section 2 nhé. Và các bạn sẽ có 30 giây để cùng đọc câu hỏi. Bắt đầu nào! Section 2. Welcome to the Elixir Gallery of Art. I'm Nigel Thomas, one of the docents here. Our gallery features modern art pieces by many local artists. We will look at painting collections whose creations span the 1980s and 1990s. The entire tour will take about half an hour, and you may ask me questions or clarifications regarding the art pieces that we will see. So, are there any questions before we start? None? All right then, let's go. This is the first section, which exhibits paintings of the 1980s. These are generally known as the early 80s paintings. We have here a unique portrait called The Undertaker. As you can see, the artist used blacks and greys with bold strokes of red. This is the work of Anton Juno. The painting is said to be influenced by the political unrest during the early 80s. It is an oil painting on an oak panel, believed to be a portrait of Anton Juno and his wife, signed by Juno in 1984. In 1988, Juno collaborated with Mon Ami to create this beautiful painting on your right. This is called The Ascent from Darkness, wherein the artists use oil paints on canvas. Both Juno and Amir donated this painting to the Elixir Gallery of Art in 1995. Some have been interested in buying it, but unfortunately it is not for sale. It is said to be worth around $2.5 million. Anyhow, for those of you who are interested in buying some artwork, we do have some interesting modern art pieces that are for sale. However, the gallery does not normally accept walk-in buyers. We schedule auctions for selling art pieces, so those of you who are interested in the coming auctions can leave their contact information at the reception area. Now, we are entering the area showcasing the 1990 art collection. You are met by this arresting painting dominating the opposite wall. This is The Flight of the Hawks, a painting by Day-Lewis. He was largely influenced by the Baroque styles of Rembrandt and Rubens. As you can see, Lewis gave emphasis on movement and colour, much like Rubens. Conversely, this is also considered a narrative painting, which pays homage to the style made popular by Rembrandt. To the left of the painting is another artwork by Lewis called The Cage. It is believed to be a self-portrait, and many have marvelled of its almost enchanting quality. To achieve this impressive result, the artist used translucent paints. He applied light colours like silver and white against darker ones such as black, magenta and dark blue. In this method, the colours contrasted violently. However, to counter the austere contrast, the artist used layers and layers of translucent paint in order to give the painting an ethereal glow. Edges were also blended exquisitely so that no severe lines will be seen. As you can see, the colours just seem to flow from one element to another, giving the painting a unified impression. In other words, nothing stands out because every element blends and connects with all the other elements in the painting. The Cage is one of the most popular paintings in this gallery. So now, I'll give you a few minutes to roam around and soak up the artistic ambience. For those of you with questions or inquiries, please don't hesitate to approach me. Ok, vậy mọi người vừa nghe xong section 1 and section 2, mọi người thấy sao nhỉ? Bây giờ mình sẽ quay lại section 1 để mình cùng chữa bài với mọi người nhé. Câu đầu tiên, chúng ta có câu hỏi là Mrs. Brandt is interested in bringing her children to somewhere, đúng không? Vậy thì chúng ta sẽ phải gạch chân những cái gì? Chúng ta gạch chân tên riêng này, Mrs. Brandt. Và ngoài ra thì chúng ta gạch chân hành động của bà ta là gì nữa, là bringing her children to. Chúng ta thấy đáp án A là Brookfield City, đáp án B là Planetarium và đáp án C là a museum. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe lại xem họ nói gì nhé. Section 1. Good afternoon, Brookfield Children's Museum. How may I help you? Oh, hello. Good afternoon. My name's Leah Brent. I checked your website and I found it very interesting, and I do have some questions.
No problem, Mrs. Brent. By the way, I'm John. So what do you want to know? Actually, John, my family just moved here 2 weeks ago, so we're still getting to know Brookfield City. Oh, well, in that case, welcome to Brookfield City. Thanks, John. Anyhow, my husband and I plan to take our children to some interesting places when the holidays arrive. We thought it would be good to take the children to a museum. Ah, that's great, Lee. Mình có nghe thấy là có Brookfield City, nhưng mình lại không hề nghe thấy có Planetarium. Nhưng lại có một câu mình nghe được khá rõ, đấy là We thought it would be good to take the children to museum. Vậy thì đáp án ở đây là gì? Chắc chắn là đáp án C, museum, đúng không? Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đến với cả câu hỏi số 2. How many children does Mrs. Brand have? Chúng ta sẽ cần gạch chân gì nhỉ? How many children, đúng không? Gì nữa? Mrs. Brand. Vì chúng ta chưa nghe nên là chúng ta chưa biết là ngoài bà Brand này ra có con bà khác hay không, hay là còn có ai khác hay không, nên tốt nhất là chúng ta cứ nên gạch chân để cho chắc chắn. Và chúng ta cùng nghe lại xem là bài nói gì nhé. I agree. But first, could you give me some ideas on what activities your museum offers? By the way, I have a 5-year-old child and 8-year-old twins. All are boys, so I guess they will be quite rambunctious. Rồi, và bài trong đó có nhắc một câu đó là By the way, I have a 5-year-old child and 8-year-old twins. Vậy các bạn thử đoán xem bà có bao nhiêu người nhỉ? Có một cậu bé 5 tuổi đúng không? Và có một đôi sinh đôi là 8 tuổi. Vậy thì họ có mấy? Họ có 3. Thì chúng ta sẽ có đáp án là B, 3. Rồi, ok, và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với câu số 3 nhé. Là the natural travel section allows children to. Chúng ta sẽ gạch chân cái gì nhỉ? Gạch chân tên riêng, đúng không? Chúng ta sẽ gạch chân là cái the natural travel section. Như thế nào đấy? Chúng ta cùng nghe lại nhé. That sounds intriguing. What else do you have? We also have a nature trail for the little explorers out there. Here, children can play in sandboxes or choose to learn about the small animals exhibited in the area. Wow, that sounds appealing. Rồi, và chúng ta đã cùng được nghe lại câu gì nhỉ? Các bạn còn nhớ câu mà họ nhắc đến ở đây để có đáp án là gì không? Đúng rồi, đó là learn about the small animals exhibited in the area. Vậy đáp án ở đây sẽ là đáp án gì? Đúng rồi, là đáp án C. Nó sẽ là learn about the different types of animals on display. Các bạn có để ý thấy là lần này thì trong đáp án với cả cái script mà các bạn nghe khá là khác nhau, đúng không? Vì họ đã paraphrase một từ. Từ gì là từ khi họ đã paraphrase ở đây? Đó chính là từ display và từ exhibited. Cả hai cái đều có nghĩa là họ trưng bày ra để cho mọi người chiêm ngưỡng. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với câu số 4 nhé. What is a remarkable feature of the Lost in Space section? Thì chúng ta sẽ cần gạch chân cái gì ở đây nhỉ? Remarkable feature, đúng không? Đấy là tình thái từ này. Ngoài ra có tên riêng là gì nữa? Lost in Space, đúng không? Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nghe lại nhé. Interesting. Well, what if she's not into dolls? There's still so much to choose from, Mrs. Brent. There's our little chef section, which allows children to play with dough, pretend to shop for groceries and the like. Here, they can pretend to be cooks or bakers. There's also the Lost in a Maze area, where children can crawl through a maze that has a surprise in every corner. There's also the Lost in Space section. As the name implies, it's all about space and the heavenly bodies. The light design there is really quite impressive. Amazing. With everything you've told me, I can't wait to bring the children there. Các bạn đã vừa được nghe lại, vậy thì chúng ta sẽ để ý là có những cụm từ nào chúng ta cần chú ý nhỉ? Chúng ta sẽ nghe được thấy khá nhiều tên riêng, đúng không? Ví dụ như là Little Ship, Lost in a Maze and Lost in Space. Và chúng ta sẽ nghe thấy được một câu key ở đây cho đáp án, đó chính là The light design there is really quite impressive. Thế đáp án ở đây sẽ là gì? Là B, đúng không? Là light effect. Bắt đầu từ đoạn mà Lost in Space là chúng ta bắt đầu không nghe thấy gì đến sandboxes and exciting shells nữa rồi, và cũng không hề nghe thấy đến space suit nữa rồi. Và chúng ta sẽ thấy là đây có một số từ đã được họ paraphrase, ví dụ như là light design thì sẽ thành là light effects, đúng không?
hoặc là remarkable feature thì sẽ thành là impressive. Đó chỉ là những cái cách để họ kiểu paraphrase thôi, nhưng tuy nhiên thì đáp án sẽ chỉ có một. Thế nhá. Chúng ta sẽ sang đến câu cuối cùng trong section 1. Đấy là câu số 5. The entrance fee for 18-year-old individuals is. Rồi, cái chân cái gì nào? Mọi người thử viết giúp mình. Entrance fee, đúng rồi. Cho những người nào, cho những người bao nhiêu tuổi? 18-year-old individuals, đúng không? Để chúng ta sẽ cần quan tâm đến giá. Và cái giá này là cái giá chỉ cho người 18 tuổi thôi. Vì khi đấy mình chưa nghe nên mình không biết là sẽ có những người bao nhiêu tuổi, là đâu có giá cho trẻ em dưới 10 tuổi chẳng hạn. Chúng ta không hề biết, nhưng tất nhiên là các chân những cái keyword như vậy. Rồi, chúng ta sẽ cùng nghe lại nhé. Oh, just a moment. I almost forgot to ask. How much is the entrance fee? Yes. For adults, we charge $20. That's for those who are 18 and above. We charge $10 for children below 18, while those below 5 years old are free. Vậy thì chúng ta đã cùng vừa nghe lại xong, với các bạn đã nghe thấy được đáp án là gì nhỉ? Chúng ta đã nghe được thấy câu mà có đáp án là gì? Có for others, we charge $20. That's for those who are 18 and above. Đúng không? Vậy thì đáp án này sẽ đáp án gì nhỉ? Đáp án B, đúng rồi. Đấy là $20, $20. Bởi vì là họ thu 20 đô cho những người lớn, cho những người trưởng thành, những người từ 18 tuổi trở lên. Và cái câu sau đó thì họ cũng có nhắc đến cái 10 đô. Nhưng cái 10 đô đấy là we charge $10 for children below 18. Tức là cho những người mà ít hơn 18 tuổi. Thường thì khi mà ở nước ngoài thì họ sẽ có những cái giá khác nhau cho trẻ em và cho người lớn. Như thế là để đảm bảo quyền lợi của công dân thôi. Cho nên là nếu mà sau này các bạn đi nước ngoài thì các bạn hoàn toàn thể để ý những giá tiền đấy nhé. Rồi, ok, vậy là chúng ta đã xong hoàn thành section 1. Mọi người có thể check một chút xem là mình đúng bao nhiêu câu nhé. Và chúng ta sẽ chuyển sang section 2 ngay lập tức bây giờ. Rồi, ok, và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với cả section 2 nhé. Chúng ta sẽ có 5 câu hỏi đầu tiên, đúng không? Vậy thì chúng ta sẽ cùng nhìn một lượt nhé. Bây giờ thì mình sẽ không chữa luôn là từng câu nữa, mà mình sẽ nhìn một lượt để cho chúng ta sẽ nhìn thấy được một cái tổng quan khi mà các bạn đọc câu hỏi. Thì các bạn sẽ cần phải gạch chân cái keyword như thế nào. Ok, và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu đi từ câu 1 của section 2 nhé. Visitors first looked at paintings from which decade? Thế thì chúng ta sẽ gạch chân những cái gì nhỉ? Chúng ta sẽ gạch chân vào thời gian, đúng không? Và first looked là lần đầu tiên nhìn thấy là vào lúc nào. Thì nhìn thấy cái gì? Nhìn thấy paintings, đúng không? Là những cái tranh. From which decade, tức là trong khoảng thời gian nào. Thì đây là những cái keywords chúng ta cần để gạch chân câu thứ nhất. Qua câu thứ hai này, what factor was said to have influenced Antonio Jr. as he painted the portrait The Undertaker? Chúng ta sẽ gạch chân cái gì nhỉ? Có factor, đúng không? Chúng ta sẽ để ý những cái điểm nào, những cái vấn đề gì. Những cái vấn đề này như thế nào? Chúng ta sẽ có động từ là keyword, đúng không? Influenced. Influence là gì nhỉ? Ảnh hưởng đến ai đó, đúng không? Ảnh hưởng đến cái gì? Và như chúng ta biết là khi mà trong tiếng Anh ấy, thì sẽ có một số cái mà sẽ không bao giờ có thể paraphrase được. Đấy là gì? Chúng ta có tên riêng, đúng không? Gì nữa? Chúng ta có thời gian và gì nữa? Và những cái gì mà kiểu là những cái từ rất đơn giản, đúng không? Như kiểu là table hay là chair thì thường mọi người sẽ, cái bàn cái ghế thì thường người ta sẽ không paraphrase. Và những cái gì đấy mà nó quá phức tạp như là những cái từ liên quan đến khoa học chẳng hạn thì họ cũng sẽ không paraphrase. Nhưng mà trong bài này thì mình đang nhìn thấy là có tên riêng, có Antonio Juno và chúng ta sẽ có The Undertaker, cả hai đều là tên riêng. Chắc chắn là nó sẽ gạch chân vì đấy chính là cái keyword chính để mà các bạn để ý khi mà chúng ta nghe. Tiếp nhất đến câu số 3 này. How much is the accent from darkness painting if it were to be sold? Chúng ta sẽ gạch chân cái gì? How much, đúng không? Là giá, bao nhiêu tiền. Chúng ta sẽ nghe được con số chẳng hạn như thế. Hoặc chúng ta có một tên riêng khác ở đây, đấy là accent from darkness. Khi nào mà chúng ta nghe đến cái cụm từ này, chúng ta có thể thấy được là ok, maybe this is a keyword for us to listen. Tiếp nhất, câu số 4 này. What art style influenced Levis' work? Chúng ta sẽ biết được cái chân là gì? Có tên riêng, đúng không? Of course là Levis. Và còn cái gì ấy nhỉ? Danh từ chính ở đây có gì? Art style và influence là động từ chính, đúng không?
Ok, và bây giờ chúng ta sẽ đến với câu số 5 nhé. To achieve an ethereal effect on the painting, the artist of the cage, bla bla làm sao đấy, đúng không? Thì chúng ta đặt chân cái gì? Có tên riêng, the cage, đúng không? Và ngoài ra thì có một danh từ chính nữa là gì? Ethereal effect. Rồi, cái này thì mình sẽ nói thêm một chút cho bạn nào mà chưa biết từ này. Ethereal effect, nếu mà dịch nôm na của tiếng Anh của nó sẽ là kiểu something's not real. Nhưng mà nếu mà dịch sang tiếng Việt thì để tìm một từ mà cực kỳ sát nghĩa thì hơi khó, nhưng mà mình có thể dịch như kiểu là cái gì rất là lung linh, rất là mờ ảo, cái hiệu ứng lung linh mờ ảo trong một cái bức tranh gì đó. Rồi, vậy là chúng ta đã có keyword của toàn bộ 5 câu đúng không? Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ quay lại để nghe lại từng câu và chữa đáp án nhé. Rồi, quay trở lại với câu thứ nhất. Chúng ta cùng nghe lại đoạn này nhé. So, are there any questions before we start? None? All right then, let's go. This is the first section which exhibits paintings of the 1980s. These are generally known as the early 80s paintings. Các bạn đã vừa nghe thấy gì nhỉ? Chúng ta đã từng gạch chân cái từ first looked rồi đúng không? Và which decades? Vậy chúng ta sẽ nghe được cái gì? Chúng ta sẽ nghe được đoạn là the first section which exhibits paintings of the 1980s. Thì đáp án ở đây là gì? Of course là đáp án B đúng không? Vì nó nói rất là rõ và từ những năm 1980. Ok, và bây giờ chúng ta sẽ sang đến câu số 2. Câu số 2 chúng ta đã gạch chân tên riêng, gạch chân động từ và danh từ rồi. Chúng ta cùng nghe lại nhé. We have here a unique portrait called The Undertaker. As you can see, the artist used blacks and greys with bold strokes of red. This is the work of Anton Juno. The painting is said to be influenced by the political unrest during the early 80s. Rồi, ok, vậy chúng ta sẽ vừa được nghe lại một đoạn rồi. Vậy thì từ khi mà các bạn bắt đầu nghe thấy đoạn là Anton Juno thì câu ngay sau đấy chúng ta sẽ nghe thấy là có đáp án của phần này đúng không? Chúng ta sẽ nghe thấy gì nhỉ? The painting is said to be influenced by the political unrest during the early 80s. Chúng ta sẽ thấy ở đây có một đáp án đấy là the political instability during the 80s. Vậy thì đây là chúng ta sẽ có một đoạn họ đang paraphrase lại đúng không? Cái political unrest nghĩa là một sự biểu tình chính trị. Và cái political instability ở đây tức là những cái bất ổn về chính trị, cái sự biểu tình khi mà chính trị bị bất ổn. Vậy thì đáp án ở đây sẽ đáp án B. Tại vì đáp án A là the use of oil paints on oak panels thì không được nhắc đến. Còn cái inspiration of work with Mannermeer thì cũng không phải ở đoạn này. Thì chúng ta sẽ loại trừ luôn cả đáp án sai nữa. Thì sẽ còn đáp án B thôi. Rồi chúng ta sẽ đến với câu số 3 nhé. Câu số 3 đây chúng ta sẽ đi đến giá tiền đúng không? Chúng ta cùng nghe lại đoạn này nhé. This is called The Ascent from Darkness, wherein the artists use oil paints on canvas. Both Juno and Amir donated this painting to the Elixir Gallery of Art in 1995. Some have been interested in buying it, but unfortunately it is not for sale. It is said to be worth around $2.5 million. Rồi, vậy thì các bạn đã nghe thấy được là cái bức tranh mà Ascent from Darkness này giá bao nhiêu tiền? Các bạn thử trả lời cho mình. Rồi, ok. Có một câu là câu đáp án, đó chính là it is said to be worth around $2.5 million. Thực ra là bao nhiêu nhỉ? Đúng rồi, đáp án C, $2.5 million, đúng không? Hai cái phrase rất ít thôi, nhưng nó sẽ là gì? Một cái là 2.5 là sẽ bằng với cả 2,5 nữa, họ không nói luôn là kiểu $2.5 million, nó là 2.5. Và cái này cũng là một cái paraphrase thôi. Giống như là sau này để các bạn nghe rồi chẳng hạn, hoặc là 7:30 chẳng hạn, hoặc là họ ghi ở trong đáp án là 7:30 thì nó cũng là một mà thôi. Rồi và bây giờ thì chúng ta sẽ sang đến câu số 4 nhé. Chúng ta gạch chân có art style influenced và tên riêng là Lewis rồi đúng không? Rồi chúng ta sẽ cùng nghe lại nhé. You are met by this arresting painting dominating the opposite wall. This is The Flight of the Hawks, a painting by Day Lewis. He was largely influenced by the Baroque styles of Rembrandt and Rubens. Rồi sau khi nghe lại thì các bạn đã có được đáp án chính xác hơn cho mình chưa nhỉ? Chúng ta sẽ có nghe thấy một câu ở trước đấy là This is the flight of the hawks, a painting of Day Lewis.
tức là đây là một cái bức tranh tên gì đấy của ông Lewis này đúng không? Và không cần quan tâm đến cái tên bức tranh là gì, nhưng mà ok, catch được từ Lewis. Và sau đấy thì có một câu khá là quan trọng, đó chính là câu trả lời để cho các bạn có thể chọn được đáp án. Đó chính là he was largely influenced by the Baroque styles of Rembrandt and Rubens. Rồi, vậy thì đáp án ở đây sẽ là gì? Đúng rồi, sẽ phải là đáp án A đúng không? Sẽ nghĩa là có Baroque style, đây là một trường phái cổ điển thôi. Chúng ta sẽ không nghe thấy abstract và cũng hầu hết là không nghe thấy modern ở đâu cả, vì nó chỉ có một đáp án này thôi. Ok, đến câu số 5, câu cuối cùng của section 2. Chúng ta đã có trên 2 từ rồi đúng không? The theory effect và the cage. Chúng ta cùng nghe lại nhé. In this method, the colors contrasted violently. However, to counter the austere contrast, the artist used layers and layers of translucent paint in order to give the painting an ethereal glow. Rồi, ok, vậy thì các bạn đã nghe thấy câu gì nhỉ? Chúng ta sẽ có một câu bắt đầu từ however đúng không? Thường thì khi về những bài listening và nhất là multiple choice thì sẽ có rất nhiều lúc các bạn sẽ nghe thấy có thể là đáp án A trước hoặc đáp án B trước hoặc đáp án C trước. Nhưng mà sau đấy thì thường sẽ có những từ như là however hay là but để mà họ nói đáp án chính xác nhất của nó sẽ là gì. Và trong bài này chúng ta sẽ vừa nghe thấy một câu là gì? However đúng không? The color of the austere contrast, the artist used layers of translucent paint in order to give the painting an ethereal glow. Rồi chúng ta đã bắt được cái từ là ethereal glow rồi đúng không? Và từ gì nữa? Có từ là translucent đúng không? Thì đáp án đây sẽ là gì? C, đúng rồi. Carefully layered translucent colors. Translucent là gì nhỉ? Ta trong tiếng Anh khi mà để giải thích từ này nó sẽ giống như kiểu là semi-transparent, tức là nó không phải là trong suốt hoàn toàn mà nó như kiểu là hơi mờ một chút để bạn có thể nhìn được qua đó. Nhưng tuy nhiên thì với cả khi mà chúng ta nhìn lại đáp án A với B chẳng hạn, chúng ta hoàn toàn có thể là phương án loại trừ. Đấy là nó sẽ khác hoàn toàn với cả là light and dark paint alternately, hoặc là layers and layers of dark colors over light ones đúng không? Không nhắc đến cái này. Thì sẽ có cái đáp án C là đáp án mà chính xác nhất khi mà chúng ta nghe được với cả bài. Các bạn thấy sao nhỉ? Vậy là chúng ta đã vừa hoàn thành xong section 1 và section 2 trong dạng multiple choice questions trong kỹ năng listening rồi. Mọi người thử đếm lại một chút đi xem là mình đúng bao nhiêu câu. Mình hy vọng là mọi người sẽ đúng được khá để mà sau này với những cái tập tiếp theo trong series Online IELTS Workshop thì mọi người sẽ nghe được nhiều hơn và mọi người sẽ có nhiều đáp án đúng hơn nhé. Và xin chào tất cả mọi người, mình là Hiền Mi và mình là giáo viên đến từ trung tâm tiếng IELTS Workshop. Và mọi người hãy cùng đón chờ những tập tiếp theo trong series Online IELTS Workshop của chúng mình nhé. Bye bye!